có từng ngồi giữa đêm vắng, than thở về số phận mình rồi bật khóc, nhưng sáng hôm sau tỉnh dậy, mọi nỗi buồn vẫn còn đó, thậm chí nặng hơn. Càng than khổ, khổ càng đeo bám. Giống như bạn ôm một tảng đá nặng trên ngực rồi gào lên rằng tôi đau quá. Nhưng tiếng gào không làm đá rơi xuống, mà lại khiến nó chìm sâu hơn vào lồng ngực. Còn người biết lặng im, họ không phải là người phớt lờ nỗi khổ. Họ chỉ là người học cách thở cùng nó, buông nhẹ nó, rồi đi qua nó như mây trôi qua đỉnh núi. Có một người đàn ông nghèo sống trong làng nhỏ. Ngày nào ông cũng ra đứng trước cửa nhà, tay chống gậy, mắt nhìn xa xăm và than vãn rằng tôi khổ quá, đời bất công quá. Người ta đi ngang, có người thương, có người cười, có người chẳng bận tâm. 30 năm trôi qua, ông vẫn ở nơi cũ, nhà vẫn dột nát, bụng vẫn đói, lòng vẫn cay. Một hôm, có người dừng lại, nhìn ông thật lâu rồi hỏi rằng sao ông không đi tìm con đường khác? Sao ông không rời khỏi chốn này để bắt đầu một cuộc sống mới, dù chỉ là một bước đi khác? Ông trả lời với vẻ mặt thật thà đến đáng thương rằng tôi bận than khổ. Vậy đó, có khi nỗi khổ không lớn như ta nghĩ, mà chỉ vì ta ôm chặt nó mỗi ngày. Chúng ta không thật sự sống cùng nỗi đau, mà là sống dính mắc với nó. Cứ mỗi lần ngồi một mình, ta lại lôi nỗi khổ ra nhìn ngắm, chạm vào từng vết thương cũ, rồi tự nhủ rằng đời mình sao bạc đến thế. Nhưng nỗi đau nếu không được thở, không được chuyển hóa, thì nó chẳng bao giờ tan. Nó chỉ đổi hình, đổi màu, đổi chỗ, để quay lại làm đau ta ở một dạng khác. Có những nỗi khổ tưởng chừng như từ bên ngoài, nhưng thật ra gốc rễ lại nằm ở bên trong. Giống như một người bị mảnh kính vỡ cứa vào tay, nếu không lấy mảnh kính ra, vết thương sẽ chẳng bao giờ lành. Nhưng nhiều người lại chọn cách băng bó bên ngoài, cố gắng quên đi, hoặc oán trách ai đó đã làm mình tổn thương, mà không chịu nhìn sâu vào bên trong, rằng có khi mình đang giữ mảnh kính ấy quá chặt, không buông ra. Bạn có bao giờ hỏi mình 6 câu hỏi này chưa? Những câu hỏi mà nếu bạn chịu khó ngồi xuống, lắng nghe thật sâu và trả lời bằng tất cả sự thành thật, có thể bạn sẽ không cần than nữa. Vì khổ sẽ tự biết đường mà rời đi. Khổ đau không tự đến. Nó là kết quả của nhiều điều chưa được chữa lành, nhiều bài học chưa được học xong. Nó là tiếng chuông thức tỉnh, không phải lời nguyền ám ảnh. Nếu bạn biết nhìn nỗi khổ như một vị khách ghé ngang, bạn sẽ không mời nó ở lại. Bạn sẽ chỉ lặng lẽ mời nó uống một chén trà, rồi tiễn nó đi như gió lùa qua hiên nhà. Người khổ không phải là người đang chịu đựng quá nhiều, mà là người không biết làm gì với những gì mình đang chịu đựng. Họ không học cách chăm sóc nỗi đau, mà lại chọn than thở để trút nỗi niềm, dù biết rằng than thở không làm cuộc đời dễ thở hơn. Giống như một căn phòng chật hẹp, càng chất thêm than củi ướt, khói càng đặc, hơi càng bí, cuối cùng chính mình cũng không sống nổi trong đó. Khổ không nằm ở sự việc xảy ra, mà nằm ở cách ta nhìn sự việc ấy. Có người mất hết nhưng vẫn nhẹ lòng, vì họ hiểu rằng mọi thứ đều vô thường. Có người chỉ bị tổn thương một chút thôi, nhưng oán hận cả đời, vì họ quen đổ lỗi cho thế giới mà quên nhìn lại chính mình. Học cách đi qua khổ đau là bài học suốt đời, nhưng không phải là điều không thể. Bạn chỉ cần bắt đầu bằng một điều nhỏ, là chấp nhận rằng mình đang khổ, nhưng không để khổ làm chủ mình nữa. Hãy để mình là người chủ động trong cuộc hành trình chữa lành, không phải là nạn nhân bị kéo lê qua tháng ngày. Khi bạn biết buông nhẹ khổ đau, bạn sẽ thấy lòng mình nhẹ như mây. Và khi lòng nhẹ rồi, thì bước chân cũng nhẹ, ánh nhìn cũng nhẹ, tiếng thở cũng nhẹ, và đời bỗng trở nên dịu dàng hơn bao giờ hết. Tôi khổ thật sao? Hay chỉ là tôi đang không chịu nổi cảm xúc của mình? Có những ngày tưởng chừng như thế giới quay lưng lại với ta. Mọi thứ đều chệch hướng, mọi nỗ lực như tan vào hư không. Ta cảm thấy mình nhỏ bé, cô độc và bị bỏ rơi giữa dòng đời chẳng mấy dịu dàng. Ta nhìn lại cuộc sống, thấy quá nhiều điều bất công, quá nhiều điều không như ý. Và rồi ta thở dài, rồi than rồi trách. Nhưng có bao giờ ta dừng lại, thật sự dừng lại, để tự hỏi điều gì đang khiến mình khổ? Là hoàn cảnh bên ngoài, hay là cảm xúc đang cuộn trào bên trong? Là thế giới không thương ta, hay là chính ta đang không biết thương lấy mình? Khổ là thật, không ai phủ nhận điều đó. Nhưng nhiều khi, điều khiến ta đau nhất, vỡ vụn nhất
không phải là biến cố, mà là cái cách ta phản ứng với biến cố ấy. Một người nghèo cũng có thể cười, một người bệnh vẫn có thể bình thản. Nhưng một người giàu có, đầy đủ, nếu tâm không vững thì chỉ một chuyện nhỏ cũng khiến họ gục ngã. Bởi vậy mới nói, nỗi khổ không chỉ đến từ việc mà đến từ tâm. Một tâm trí không được rèn luyện sẽ phản ứng theo bản năng. Khi gặp chuyện không vừa ý, ta lập tức tức giận. Khi ai đó khiến ta tổn thương, ta lập tức phản kháng. Khi một điều gì đó ngoài ý muốn xảy ra, ta lập tức thấy cuộc đời bất công. Nhưng người biết tu, người chịu nhìn sâu vào chính mình sẽ hiểu rằng mọi cảm xúc đều là tạm thời và không nhất thiết phải bị chúng chi phối. Ta có thể buồn mà vẫn bình thản. Ta có thể thất vọng mà không đánh mất lòng tin. Ta có thể đau mà không biến thành người cay nghiệt. Người đời thường nghĩ rằng muốn hết khổ thì phải thay đổi hoàn cảnh. Nhưng người tu lại hiểu, muốn hết khổ thì phải quay vào bên trong mà chữa. Vì không ai khổ mãi, vì một chuyện chỉ là tâm họ vẫn chưa chịu buông. Có người mất người thân, đau buồn nhiều năm. Nhưng cũng có người cùng hoàn cảnh, chỉ sau vài tháng đã biết chấp nhận và sống tiếp. Không phải họ vô tâm, mà là họ đã học được cách ôm lấy nỗi đau rồi nhẹ nhàng đặt nó xuống. Trước khi trách rằng cuộc đời không công bằng, hãy tự hỏi, mình đã công bằng với chính mình chưa? Mình đã cho mình đủ sự hiểu biết, đủ sự nhẫn nại và đủ lòng từ bi chưa? Hay là mỗi ngày mình vẫn tự hành hạ mình bằng những suy nghĩ tiêu cực, những mong cầu không thành và những câu hỏi không lời giải đáp? Có một điều rất lạ là khi ta càng than khổ, khổ lại càng kéo dài. Giống như khi bị thương, nếu cứ liên tục cào xước vào vết đau, nó sẽ không thể nào lành được. Nhưng nếu biết băng bó, chăm sóc, rồi để nó tự nhiên mà khép miệng, vết thương nào cũng có ngày hồi phục. Cũng như vậy, nếu ta biết quay về chăm sóc tâm mình, biết hỏi lại mình rằng mình có đang tự làm khổ mình không, thì có khi nỗi đau ấy sẽ dần nhạt đi như làn sương mỏng dưới ánh mặt trời. Một người bạn từng nói với tôi rằng, tôi không biết mình khổ vì ai, tôi chỉ biết mỗi lần nhớ lại, tim tôi nhói lên, tay tôi siết chặt và tôi lại oán trách tất cả. Tôi đã hỏi lại bạn ấy rằng, nếu mỗi lần nhớ lại mà em vẫn giữ nguyên cảm xúc như vậy, thì có phải chính em là người đang làm tổn thương em mỗi ngày không? Bạn tôi lặng người đi rất lâu rồi bật khóc. Đó là sự thật mà không ai muốn đối diện. Nhưng nếu đủ can đảm để nhìn sâu vào bên trong, ta sẽ nhận ra nhiều khi ta không bị ai làm khổ, mà là ta chưa biết cách làm bạn với cảm xúc của chính mình. Mỗi khi có chuyện xảy ra, thay vì lắng nghe, thấu hiểu và buông nhẹ, ta lại ép mình phải mạnh mẽ, phải quên đi, phải gượng dậy. Nhưng sự gượng ép đó chỉ khiến mọi thứ đè nặng hơn. Ta không thể chữa lành bằng cách vờ như mình ổn. Ta chỉ có thể chữa lành bằng cách thừa nhận rằng mình đang đau, nhưng không đắm chìm trong đó. Người biết tu không phải là người không còn khổ. Họ vẫn buồn, vẫn đau, vẫn gặp đủ thử thách. Nhưng họ biết dừng lại, biết nhìn sâu, biết lặng thinh giữa giông tố để giữ cho lòng mình một khoảng an bình. Họ biết khi nào cần khóc, khi nào cần buông và khi nào cần mỉm cười bước tiếp. Cho nên, trước khi than rằng đời mình quá khổ, hãy dành một khoảnh khắc lặng im để hỏi lại mình một câu thật chân thành. Mình có đang tự làm mình khổ không? Có thể câu trả lời sẽ thay đổi cả một đời người. Vậy tôi có đang kể khổ như một thói quen không? Bạn đã từng thử im lặng trong một ngày chưa? Không than, không trách, không oán, chỉ sống thôi. Chỉ thở, chỉ làm những điều cần làm, chỉ quan sát dòng đời trôi qua mà không buông một lời than thở nào cả. Khi ta chịu im lặng đủ lâu, đủ sâu, ta sẽ nghe được tiếng của chính mình. Không phải tiếng ồn ào của lý trí, càng không phải những câu nói đầy phán xét, mà là một tiếng vọng mỏng manh từ nơi sâu thẳm. Nơi đó ta nhận ra rằng ta đã sống quá nhiều năm như một người có thói quen kể khổ. Có những người mỗi lần mở lời là một lần oán thán về cha mẹ, về chồng con, về xã hội, về vận mệnh. Họ không biết rằng chính những lời kể khổ ấy đang tạo ra một trường năng lượng rất nặng nề, mà rồi họ lại bị chính nó bao vây. Nỗi khổ là có thật, không ai phủ nhận. Nhưng khi ta nói về nó quá nhiều, quá thường xuyên, thì từ một vết thương bé nhỏ,
nó sẽ thành một vết loét lớn trong tâm. Càng nói, càng nhớ, càng nhớ, càng dính. Và càng dính thì càng khổ. Có một người phụ nữ lớn tuổi từng chia sẻ rằng bà đã sống cả đời trong khổ sở. Hồi trẻ, bà khổ vì chồng ngoại tình. Trung niên, bà khổ vì con không nghe lời. Về già, bà khổ vì cô đơn, bệnh tật. Mỗi lần có ai đến chơi, bà lại kể đi kể lại những câu chuyện cũ, những vết thương không lành, như thể đó là thứ duy nhất bà có để chia sẻ. Nhưng sau khi kể xong, bà không nhẹ lòng hơn, mà lại thấy buồn bã hơn. Bởi vì không ai nghe bà mãi được, và cũng không ai có thể gánh thay nỗi đau ấy cho bà. Tôi hỏi bà, có khi nào bà chỉ thử im lặng một ngày, không kể gì cả, chỉ ở yên trong lòng mình, thở một cách nhẹ nhàng không? Bà cười, nhưng là một nụ cười vừa ngượng ngùng, vừa đẫm nước mắt. Bà bảo chưa từng. Bởi vì nếu không kể, bà không biết phải làm gì với nỗi đau ấy. Bà sợ nó sẽ vỡ tung trong lòng. Bà sợ sự im lặng. Thế nhưng im lặng lại là điều duy nhất có thể chữa lành. Bởi vì khi ta im lặng, ta mới có thể quan sát. Khi ta không còn nói mãi về điều làm mình tổn thương, ta mới có thể nhìn thấy vết thương ấy nằm ở đâu. Còn khi ta cứ luôn miệng kể khổ, ta không để cho lòng mình một khoảng trống nào để tự lành lại. Tự kể khổ mãi sẽ tạo thành một thói quen. Và thói quen đó làm tâm ta yếu đi, làm tâm ta dính chặt vào những điều tiêu cực, khiến ta quên mất rằng mình vẫn có quyền sống một đời an vui. Có người hỏi, nếu không kể khổ thì phải làm gì với nỗi đau? Hãy lắng nghe nó bằng sự tĩnh lặng. Đừng trốn, cũng đừng khoe. Chỉ cần ngồi xuống thật yên, chạm nhẹ vào nó, thở cùng nó, và dần dần bạn sẽ thấy nó không còn dữ dội như bạn nghĩ. Cảm xúc nếu không bị khuấy động bởi lời nói sẽ tự tan như mây. Hãy để ý, những người hay than vãn thường không dễ vui. Họ cảm thấy mình là nạn nhân, là người thiệt thòi, là người chịu đựng nhiều nhất. Và tâm thế sẽ thu hút thêm những điều bất hạnh đến với họ. Vì sao? Vì tâm thế nào thì đời sống ấy. Khi bạn mang một tâm khổ, bạn sẽ chỉ thấy khổ, sẽ chỉ gặp khổ, sẽ chỉ gắn bó với những người cũng đầy khổ đau như bạn. Ngược lại, người học được cách im lặng giữa bão tố sẽ dần có được một nội lực bình an. Họ không cần kể khổ để được thương, cũng không cần kể khổ để được thấu hiểu. Họ biết tự ôm lấy mình như một người mẹ hiền ôm đứa con vừa khóc. Họ biết khổ là một phần của đời sống, nhưng không phải là toàn bộ cuộc đời. Và vì thế, họ sống sâu sắc hơn, nhẹ nhàng hơn và thanh thản hơn nhiều người khác. Tôi không nói rằng ai cũng phải trở thành một người luôn im lặng, nhưng hãy thử một lần trong một ngày thôi. Không than, không kể khổ, không đổ lỗi cho ai cả. Cứ sống, cứ thở, cứ làm những việc cần làm, như một người đã chấp nhận rằng đời có khổ, nhưng mình không cần nhân lên nó bằng lời nói. Có thể bạn sẽ thấy ngày hôm đó rất lạ. Có thể bạn sẽ nhận ra mình hay than thở hơn mình tưởng. Có thể bạn sẽ nhận ra mình đang bám víu vào quá khứ nhiều hơn mình nghĩ. Và cũng có thể bạn sẽ thấy mình bắt đầu nhẹ đi một chút thôi. Nhưng là thật, chỉ cần một ngày im lặng đúng nghĩa, bạn sẽ thấy mình không cần kể khổ để được yêu thương. Bởi vì yêu thương thật sự không đến từ sự thương hại, mà đến từ sự bình an bên trong bạn. Khi bạn bình an, thế giới cũng sẽ muốn ở gần bạn hơn. Khi bạn không kể khổ nữa, chính là lúc bạn đang tự chữa lành. Vậy nên, thay vì hỏi có ai hiểu mình không, hãy hỏi rằng mình đã hiểu nỗi khổ của chính mình tới đâu. Và thay vì kể khổ như một thói quen, hãy tập im lặng như một cách tu tâm. Vì trong sự im lặng đó, có khi bạn sẽ tìm lại được chính mình. Vậy, tôi đang tìm người đồng cảm hay tìm đường thoát đây? Bạn gọi cho một người bạn, kể cả tiếng đồng hồ về nỗi buồn, rồi sao? Có giải quyết được gì không? Có thể lúc ấy, bạn thấy lòng nhẹ đi một chút. Có thể khi nghe được tiếng người khác thở dài, gật gù, đồng cảm, bạn thấy đỡ cô đơn. Nhưng rồi thì sao? Những gì bạn kể vẫn còn đó. Những gì bạn nghĩ vẫn còn đó. Và sau cuộc gọi, bạn lại trở về một mình, với nỗi buồn vẫn đang ngồi im lặng ở đó, trong căn phòng cũ, trong tâm trí cũ, trong một vòng lặp mà bạn cứ quay mãi không ra. Chúng ta là con người, nên chúng ta cần được lắng nghe.
Chúng ta than thở vì muốn ai đó hiểu mình. Chúng ta kể khổ vì muốn một ai đó nói rằng bạn không sao đâu, tôi ở đây. Điều đó rất con người, rất tự nhiên. Không ai trách một người đang đau lại tìm người để kể nỗi lòng. Nhưng nếu kể rồi mà vẫn khổ, vẫn luẩn quẩn, thì phải chăng ta đang dùng sai cách để vượt qua? Nỗi khổ không tự nhiên sinh ra và cũng không tự nhiên biến mất chỉ bằng vài lời an ủi. Có người mang trong lòng một nỗi niềm, đi kể cho 10 người, nhưng sau cùng vẫn thấy không ai hiểu mình. Thật ra, vấn đề không nằm ở người nghe, mà nằm ở chính chỗ bạn đang đứng. Nếu bạn đang đứng trong một đám mây, bạn không thể nhìn thấy trời xanh. Nếu bạn đang ở giữa trận mưa, bạn không thể tin rằng ngày mai sẽ có nắng. Có một nghịch lý là khi tâm bạn chưa thật sự muốn buông, thì dù có bao nhiêu người nói điều hay lẽ phải, bạn vẫn không thể thoát ra được. Bạn sẽ nghe như gió thoảng qua tai. Bạn sẽ tiếp tục tìm người mới để kể lại câu chuyện cũ. Và rồi bạn cứ đi một vòng, vòng nào cũng giống vòng nào. Bạn không đau vì câu chuyện nữa, mà bạn đang đau vì bạn không chịu dừng lại việc ôm lấy câu chuyện đó mãi. Người tỉnh thức không đi tìm người gỡ rối. Họ học cách tự cởi dây buộc lòng mình. Họ hiểu rằng không ai bước hộ ai qua nỗi đau, không ai sống hộ ai một kiếp người, không ai mang hộ ai gánh nặng của cảm xúc. Bạn có thể có một người bạn lắng nghe, nhưng chỉ bạn mới là người phải sống cùng tâm trí của mình khi đêm xuống. Vậy nên đừng chỉ đi tìm người đồng cảm, hãy học cách tìm một lối ra. Có một người từng nói rằng điều đau khổ nhất không phải là không ai hiểu mình, mà là chính mình cũng không chịu hiểu lấy mình. Bạn có chắc bạn đã ngồi xuống lắng nghe mình thật sự chưa? Hay bạn chỉ mãi đi tìm những tiếng vỗ về bên ngoài để tạm quên đi tiếng khóc bên trong? Có người khóc một mình trong bóng tối. Có người cười giữa đám đông nhưng lòng rỗng tuyết. Có người mang theo câu chuyện cũ suốt nhiều năm, mỗi lần kể lại là một lần rỉ máu. Họ nghĩ rằng kể là để giải tỏa, nhưng không biết rằng mỗi lần kể là một lần khơi lại vết thương. Vết thương nếu cứ bị chạm vào mãi thì sao lành được? Nỗi khổ không cần được kể lại nhiều lần. Nó cần được lắng nghe từ chính bên trong. Lắng nghe không phải để trách móc bản thân, cũng không phải để dằn vặt, mà là để hiểu rằng mình đang ở đây, mình đang đau, nhưng mình không cần phải lặp lại mãi cái đau này nữa. Mình có thể chọn một cách khác. Chúng ta lớn lên bằng việc học rất nhiều thứ. Học đọc, học viết, học kiếm tiền, học yêu, học cư xử. Nhưng ít ai dạy ta học cách ngồi yên với nỗi buồn. Ít ai nói với ta rằng buồn cũng là một bài học, rằng đôi khi điều ta cần không phải là người giúp mình thoát ra, mà là một người chỉ cho mình thấy mình đang tự trói mình vào đâu. Bạn cần một người nghe hay cần một hướng đi? Đó là câu hỏi mà bạn nên hỏi chính mình mỗi khi cảm thấy mệt mỏi, mỗi khi bạn lại muốn cầm điện thoại lên để gọi cho một người bạn, để kể lại điều đã kể rất nhiều lần. Nếu bạn cần nghe, hãy lắng nghe chính mình trước. Nếu bạn cần hướng đi, hãy đứng dậy và bước một bước nhỏ về phía ánh sáng, dù ánh sáng ấy còn rất mờ nhạt. Không ai sinh ra đã mạnh mẽ, cũng không ai mãi yếu đuối. Sức mạnh không nằm ở chỗ bạn không bao giờ khổ, mà nằm ở chỗ bạn có thể bước tiếp sau những khổ đau. Khi bạn không còn kể lại nỗi khổ như một phần của danh tính, mà chỉ coi nó như một trạm dừng trên hành trình sống, bạn sẽ thấy mình nhẹ đi. Hãy nhớ rằng kể khổ có thể khiến bạn được vỗ về trong chốc lát, nhưng chỉ khi bạn chịu nhìn vào khổ, sống cùng khổ, vượt qua khổ bằng sự tĩnh lặng bên trong, thì bạn mới thật sự chạm được vào cái gọi là an. Và lúc ấy, bạn sẽ không cần kể nữa, vì bạn đã hiểu. Không cần ai hiểu mình nữa, vì bạn đã tự hiểu lấy chính mình. Vậy, tôi có đang gồng mình để chống lại đời không? Cái đau lớn nhất không phải là khổ, mà là cái cảm giác mình đang phải một mình chống lại tất cả mọi thứ. Có bao giờ bạn ngồi lặng một mình, không vì chuyện gì cụ thể, nhưng cảm giác trong lòng nặng trĩu như đang ôm cả thế giới? Không phải vì bạn đang gánh cái gì quá sức, mà vì bạn đang gồng. Gồng để tỏ ra ổn, gồng để không ai thấy mình yếu đuối, gồng để sống đúng với những gì người ta mong chờ. Nhưng càng gồng thì càng mệt, và càng mệt thì càng thấy đời này giống như một trận chiến, mà bạn là người lính đơn độc, không có điểm tựa. Mỗi lần bạn thở dài,
và buông ra câu nói tôi không chịu nổi nữa. Đó là lúc bạn đang chạm vào tận cùng của sức chịu đựng. Nhưng bạn có từng tự hỏi, cái gì khiến bạn không chịu nổi? Có phải vì cuộc sống này quá khắc nghiệt, hay vì chính bạn đang cưỡng lại mọi điều đến với mình? Khi ta không gồng, đau vẫn là đau, nhưng nó nhẹ hơn. Khi ta gồng, nỗi đau bị thổi phồng bởi sức chống cự của tâm. Giống như một cơn sóng vốn chỉ vừa phải, nhưng vì bạn cố giữ con thuyền đứng yên, nên con sóng kia hóa thành một cú quật mạnh, khiến bạn lật úp. Cuộc đời không có ý định hại bạn, nhưng tâm bạn thường xuyên chống lại những gì đời mang tới. Người làm bạn tổn thương, bạn giận. Việc làm không như ý, bạn oán. Cuộc sống đổi hướng, bạn hoảng loạn. Chưa kịp nhìn ra được bài học nằm trong đó, bạn đã phản kháng, đã nổi lên một trận chiến bên trong. Cái mệt mỏi mà bạn cảm thấy không đến từ bên ngoài, nó đến từ việc bạn cứ gồng mình không chấp nhận thực tại, không chấp nhận mình cũng có quyền yếu đuối, không chấp nhận một vài chương trong đời sẽ không theo kịch bản bạn viết sẵn. Chúng ta hay nhầm lẫn giữa mạnh mẽ và gồng mình. Mạnh mẽ là khi bạn chấp nhận sự thật mà vẫn giữ được bình an. Gồng mình là khi bạn từ chối sự thật và cố áp đặt ý chí lên những thứ không thể điều khiển. Cái mạnh mẽ đến từ bên trong, nhẹ nhàng và vững chãi. Còn cái gồng đến từ bên ngoài, căng thẳng và dễ vỡ. Giống như việc bạn đang cố ôm chặt một dòng nước. Bạn có thể cố gắng trong chốc lát, nhưng bạn sẽ sớm kiệt sức, vì không thể nào giữ được điều vốn dĩ phải trôi đi. Cuộc sống là như vậy, có những điều đến rồi đi, có những người yêu rồi rời bỏ, có những cơ hội tưởng chừng là mãi mãi, rồi cũng chỉ là tạm thời. Nếu bạn cứ chống lại sự thay đổi, thì mỗi lần đời xoay bạn sẽ đau. Nhưng nếu bạn biết buông, bạn sẽ thấy có những điều mất đi chỉ để dọn chỗ cho điều khác lớn hơn đến. Giống như cơn mưa, bạn không thể ngăn nó rơi, bạn cũng không thể hét lên để nó tạnh, nhưng bạn có thể che lại tâm hồn mình, trú vào một nơi bình an, rồi chờ mưa qua. Có người khi khổ thì trách trời, có người thì trách người, nhưng người hiểu chuyện sẽ không trách nữa. Họ sẽ hỏi lại mình, có phải mình đang gồng không? Có phải mình đang không chịu nổi là vì mình chưa học cách chấp nhận? Có phải chính sự chống cự trong lòng khiến mọi thứ thêm nặng nề? Buông không phải là bỏ cuộc. Buông là nhận ra điều gì không thuộc về mình, điều gì không nằm trong khả năng của mình, và học cách không để nó chi phối tâm trí. Một người biết buông sẽ sống nhẹ như mây. Họ vẫn làm việc, vẫn yêu thương, vẫn cố gắng, nhưng không ép mình phải kiểm soát tất cả. Họ hiểu rằng gồng quá thì gãy, chống quá thì mỏi, và càng vùng vẫy trong các lún thì càng chìm sâu. Khổ đau không phải là thứ để chống lại, nó là bài học để ta trưởng thành. Bạn không cần phải thắng nỗi khổ, bạn chỉ cần bước qua nó với sự tỉnh thức. Vì một ngày nào đó nhìn lại, bạn sẽ nhận ra chính những đoạn đường khổ đau đã làm bạn sâu sắc. Chính những lần không chịu nổi lại là cơ hội để bạn quay vào bên trong và thay đổi. Nếu hôm nay bạn cảm thấy mỏi, xin đừng tiếp tục gồng nữa. Hãy thở ra nhẹ một hơi. Hãy thừa nhận là mình đang yếu, rồi tha thứ cho chính mình vì đã gồng quá lâu. Không có ai yêu thương bạn đủ bằng chính bạn, và không ai hiểu bạn rõ bằng sự lặng thinh của trái tim bạn mỗi khi đêm về. Thay vì hỏi tại sao mình khổ, hãy hỏi xem mình đang bám víu vào điều gì khiến nỗi khổ ấy không chịu rời đi. Thay vì cố mạnh mẽ, hãy thử mềm lại một lần. Đôi khi, chính sự mềm mại lại là nơi sức mạnh thật sự bắt đầu. Vậy, tôi đã bao giờ ngồi yên và đối diện với nỗi khổ chưa? Mỗi ngày bạn cố chạy trốn khỏi nỗi khổ là một ngày nỗi khổ ấy càng biết đường đuổi theo bạn. Bạn có từng như vậy chưa? Mỗi sáng thức dậy là một cuộc vội vàng để quên đi điều khiến mình đau lòng. Mỗi lần rảnh rỗi là một lần vội tìm thứ gì đó để sao nhãng, để khỏi phải nghĩ. Bạn bật nhạc thật lớn, bạn dán mắt vào điện thoại, bạn lao đầu vào công việc không nghỉ, để không có một giây nào rơi vào khoảng lặng. Bởi vì bạn biết chỉ cần yên lại một chút thôi, những điều bạn giấu bên trong sẽ ùa lên như sóng. Và bạn sợ những câu hỏi không có lời đáp, sợ cảm giác cô đơn hiện ra rõ ràng trong một căn phòng yên tĩnh, sợ cả những vết thương cũ mà bạn chưa bao giờ dám ngồi xuống nhìn thẳng. Con người ta thường không ngại khổ bằng ngại phải đối diện với khổ.
Ta thà chịu đựng nó ở dạng mơ hồ còn hơn là gọi tên nó ra và nhận rằng mình đang đau. Nhưng sự thật là bạn càng chạy trốn thì nỗi khổ càng mạnh hơn. Bởi vì nó không mất đi, nó chỉ nằm im dưới tầng sâu của tâm trí. Và mỗi khi bạn yếu lòng, nó sẽ trồi lên như cơn bão giữa lòng biển đã bị dồn nén quá lâu. Chạy trốn không bao giờ khiến khổ biến mất. Nó chỉ khiến bạn mỏi mệt hơn vì cứ phải gồng mình mà sống. Và càng mỏi thì bạn càng dễ kiệt sức. Người hay mệt, hay cáu gắt, hay trống rỗng nhiều khi không phải vì cuộc sống quá nặng nề, mà vì họ đang mang trong lòng quá nhiều điều chưa từng được chấp nhận. Muốn hóa giải nỗi khổ, trước hết phải học cách ngồi yên. Không phải để im lặng mà để lắng nghe. Không phải để vô cảm mà để cảm nhận trọn vẹn. Không phải để buông bỏ điều gì mà để ôm lấy chính mình. Có những buổi sáng, thay vì bật dậy và chạy theo guồng quay, bạn chỉ cần ngồi xuống, đặt tay lên ngực và thở thật sâu. Nhắm mắt lại và hỏi mình, hôm nay mình đang cảm thấy thế nào? Có đang vui thật không? Hay chỉ đang cố gắng tỏ ra vui? Có đang ổn không? Hay đang mệt lắm rồi? Chỉ cần vài phút mỗi ngày ngồi lại với chính mình, bạn đã làm được điều mà có khi 5 năm qua bạn không dám làm. Đối diện với những điều chưa từng được nói ra, với những cảm xúc bị đè nén, với những giấc mơ đã bỏ quên, với cả những vết nứt trong lòng mà bạn đã cố phủ lên bằng một lớp sơn mang tên bận rộn. Đối diện không làm bạn yếu đi. Đối diện là bước đầu tiên để trở nên mạnh mẽ thật sự. Vì chỉ khi thấy rõ nỗi đau, bạn mới có thể chữa lành. Chỉ khi gọi đúng tên, bạn mới biết mình cần làm gì để bước qua. Người ta không thể rửa sạch vết thương nếu cứ băng bó nó mãi mà không hề tháo ra xem nó đã mưng mủ thế nào. Hãy thử ngồi xuống một lần, không trách móc, không buộc tội bản thân vì đã từng yếu đuối. Chỉ đơn giản là ngồi với chính mình như một người bạn, hỏi han, lắng nghe, thấu hiểu. Rồi từ từ bạn sẽ thấy nỗi khổ không còn quá đáng sợ như bạn vẫn nghĩ. Nó chỉ là một phần của bạn, như cái bóng đi theo thân. Khi bạn chạy, nó đuổi. Khi bạn dừng lại, nó cũng lặng yên. Có những điều không cần phải cố quên, chỉ cần học cách đi qua nó một cách an nhiên. Mỗi nỗi khổ trong đời, nếu được nhìn nhận bằng đôi mắt hiểu biết, sẽ biến thành một người thầy thầm lặng. Nó không dạy bạn bằng lời, mà bằng những lần bạn gục xuống rồi vẫn đứng dậy, bằng những đêm bạn mất ngủ rồi sáng ra vẫn mỉm cười, bằng những giọt nước mắt bạn đã rơi để đổi lấy trái tim bây giờ trở nên sâu sắc và kiên cường hơn. Cuộc sống không bắt buộc bạn phải luôn mạnh mẽ, nhưng nó mong bạn thật với chính mình. Có lúc bạn giỏi, có lúc bạn yếu, có lúc bạn cười vang, có lúc bạn bật khóc. Tất cả đều là một phần của hành trình. Chỉ khi bạn dám sống trọn vẹn từng cung bậc cảm xúc, bạn mới thật sự sống, chứ không phải tồn tại để né tránh. Nỗi khổ không đáng sợ bằng việc không dám đối diện, và bạn không cần ai gỡ nỗi đau giùm bạn. Chỉ cần bạn ngồi xuống, nhìn thẳng và thở thật sâu là bạn đã bước nửa đường đến tự do. Vậy tôi muốn khổ tự rời đi, tôi phải làm gì ngay từ hôm nay? Khổ không chấp bạn, nhưng bạn thì chấp khổ. Vậy ai giữ ai? Nghe có vẻ nghịch lý, nhưng sự thật là rất nhiều nỗi khổ trong đời không phải do cuộc sống mang lại, mà do chính chúng ta nuôi lớn nó mỗi ngày. Có những điều chỉ là một hạt bụi khi mới xảy ra, nhưng ta đã lặp lại câu chuyện ấy trong đầu quá nhiều lần, rót vào đó cảm xúc tiêu cực, trách móc, than thân trách phận, để rồi một hạt bụi trở thành tảng đá. Và rồi chính mình lại ôm tảng đá ấy đi khắp nhân gian, vừa mỏi mệt vừa không hiểu vì sao đời mình nặng trĩu đến vậy. Nếu bạn thật lòng muốn khổ tự rời đi, thì điều đầu tiên bạn cần làm là ngừng kể khổ. Dừng lại việc gieo những hạt giống đau buồn bằng lời nói, bằng suy nghĩ, bằng cách sống quen tự thương hại. Khổ chỉ ở lại vì bạn cứ gọi tên nó mỗi ngày. Khổ không bám lấy bạn, nhưng bạn lại bám lấy khổ, bằng những lần nhắc đi nhắc lại chuyện cũ, bằng ánh mắt luôn soi vào điều chưa đủ, bằng tâm thế lúc nào cũng thấy bất công. Bạn có biết không, khổ không cần nhiều lý do để tìm đến một người. Chỉ cần người đó mất kết nối với chính mình, sống quên mất hơi thở, quên mất ý nghĩa thật sự của cuộc đời, là khổ đã đủ đường len vào rồi. Cho nên nếu muốn thay đổi, đừng tìm cách đẩy khổ đi,
mà hãy quay lại thắp sáng bên trong mình. Như một căn phòng tắt đèn không thể hết tối nếu cứ xua tay đuổi bóng đêm, mà chỉ cần một ngọn nến được thắp lên. Từ hôm nay, hãy thử sống một ngày không than phiền, không than công việc nặng nhọc, không than người khác vô tâm, không than chuyện đời không như ý. Mỗi lần định mở miệng than, hãy thay bằng một hơi thở sâu, chậm và tỉnh táo. Hãy dừng lại một chút để quan sát tâm mình, và rồi bạn sẽ thấy điều kỳ diệu. Khi bạn không tiếp thêm năng lượng cho khổ, khổ sẽ dần rút lui. Học chánh niệm không phải là chuyện xa xôi. Đó chỉ là việc sống trọn vẹn trong giây phút này. Là khi ăn thì chỉ ăn, không vừa ăn vừa dằn vặt chuyện hôm qua. Là khi đi thì biết mình đang đi, bước chân nhẹ như lướt trên lá mềm. Là khi nghe người khác nói thì lắng nghe bằng trái tim, không ngắt lời, không phán xét, không so sánh với chuyện mình từng trải. Sống tỉnh thức là học cách quay về, nhìn lại và thương lấy mình bằng sự dịu dàng. Cùng lúc ấy, hãy học làm việc thiện, không phải để cầu phúc một cách mê tín, mà để năng lượng nơi bạn trở nên nhẹ nhàng. Làm việc tốt như đặt từng viên gạch sáng lên con đường mình đang đi. Dù là một hành động nhỏ, như cười với người già bán vé số, hay im lặng nhường đường khi thấy ai đó đang vội. Thiện là điều dễ gieo, nhưng cần tâm trong để đón nhận quả lành. Rồi đến lời nói. Bạn nói ra mỗi ngày điều gì? Là lời oán trách hay là những câu mang lại an ủi? Là lời châm biếm hay lời làm người khác ấm lòng? Ngôn ngữ là khí cụ vô hình, nhưng có sức mạnh biến một ngày u ám thành ngày có nắng. Hãy học nói những lời có chất liệu từ bi, để bạn trở thành người lan tỏa an vui, thay vì kéo mọi người vào vòng xoáy u sầu. Và cuối cùng là sống biết ơn. Biết ơn không chỉ là nói lời cảm ơn. Đó là khi bạn nhận ra cuộc sống vẫn cho bạn rất nhiều, dù bạn đang thiếu một vài thứ. Là khi bạn nhìn thấy ánh nắng xuyên qua kẽ lá mà lòng nhẹ đi, vì vẫn còn ánh sáng cho bạn ngâm. Là khi bạn uống một ngụm nước mà cảm nhận được vị mát, vì vẫn còn nước ngọt giữa trần gian. Là khi bạn thấy mình đang thở mà không đau đớn, thấy mình còn đủ chân tay để đi lại và đủ trái tim để yêu thương. Một ngày sống không than là một ngày bạn bắt đầu làm bạn với bình an. Một ngày bạn thôi kể khổ là một ngày khổ không còn lý do ở lại. Bởi vì khổ đau không phải là định mệnh, nó chỉ là một tín hiệu báo rằng bạn đang cần trở về với chính mình. Và bạn có thể làm điều đó ngay hôm nay, từ hơi thở này, từ tâm niệm này, từ cách bạn đối xử với người bên cạnh. Chúng ta không thể kiểm soát hết mọi thứ trong đời, nhưng chúng ta luôn có thể chọn thái độ sống. Và nếu bạn chọn sống tỉnh thức, sống với lòng biết ơn, sống bằng hành động thiện lành và lời nói ái ngữ, thì dù cuộc đời có nhiều gió lớn, bạn vẫn giữ được mái hiên bình yên trong tâm hồn mình. Khổ đau sẽ tự rời đi khi bạn không còn giữ nó bằng cách sống cũ nữa. Vậy, bạn không cần hét lên giữa cuộc đời này rằng tôi khổ quá. Bạn chỉ cần lặng im và bước đi bằng trái tim nhẹ như gió. Thật ra, chẳng ai trên đời này là không từng trải qua khổ đau. Người thì khổ vì mất mát, người thì khổ vì lo toan, người thì khổ vì cô đơn giữa chính ngôi nhà mình đang sống, người thì khổ vì tình, vì tiền, vì thân, vì tâm. Nhưng cái chung vẫn là cảm giác bị vùi lấp giữa những điều không thể thay đổi, không thể buông xuống. Và rồi, càng vùng vẫy, càng kể lể, càng gọi tên khổ quá nhiều lần trong ngày, thì khổ càng đậm nét trong đời sống mình. Càng than khổ, khổ càng đeo bám. Vì khi than là bạn đang kết nối lại với khổ bằng sợi dây vô hình của năng lượng. Khi bạn nói ra, tôi khổ lắm, tôi khổ thật sự, tôi không chịu nổi nữa, thì bạn đang tiếp thêm sinh khí cho nó. Bạn làm nó lớn lên, bạn cho nó ngồi xuống ngay bên cạnh. Và từ đó, khổ trở thành một phần của căn phòng bạn sống, chiếc giường bạn nằm, câu chuyện bạn kể mỗi tối cho người thân. Và rồi một ngày, bạn không còn phân biệt được đâu là khổ, đâu là chính mình, vì khổ đã nhập làm một với tâm thức. Nhưng nếu bạn chọn lặng im, không phải là để kìm nén, càng không phải để trốn chạy, mà là để dừng lại và quan sát. Khi bạn im lặng, bạn sẽ nhận ra rất nhiều thứ bạn chưa từng thấy khi còn ồn ào. Bạn sẽ thấy những đợt sóng trong lòng không tự nhiên dâng cao, mà là vì bạn tiếp tục gióng lên tiếng trống oán hận. Bạn sẽ thấy những giọt nước mắt không tự nhiên rơi,
mà là vì bạn vẫn còn đang đeo những hình ảnh cũ như vết thương chưa rửa. Im lặng không làm khổ biến mất, nhưng chính sự im lặng sẽ là cây đèn nhỏ soi đường cho bạn thấy lối ra khỏi vùng tối. Bởi vì chỉ khi bạn không nói nữa, bạn mới bắt đầu lắng nghe được tiếng gọi bên trong. Đó là tiếng nói của trực giác, của tỉnh thức, của trí tuệ đã luôn có mặt sẵn trong bạn, nhưng bị tiếng ồn đời sống che lấp. Khi bạn lặng im và sống trọn vẹn trong giây phút hiện tại, bạn sẽ hiểu được một điều rất sâu sắc rằng khổ không phải là kẻ thù, khổ chỉ là người thầy lặng lẽ đến để dạy bạn bài học trở về. Chúng ta không cần oán trách khổ đâu, bởi vì có khi chính nhờ những lần khổ đến mà ta mới chịu ngồi lại, nhìn sâu vào chính mình. Có những người chưa từng ngã gục sẽ không bao giờ học được cách đứng dậy bằng đôi chân của nội lực. Có những trái tim chưa từng vỡ vụn sẽ không biết trân quý sự lành lặn trong từng hơi thở. Và có những tâm hồn nếu chưa từng qua đêm dài sẽ chẳng biết đâu là giá trị thật sự của ánh sáng. Nếu bạn đang khổ, xin đừng vội buông tay. Bạn chỉ cần tạm ngồi xuống, nhắm mắt lại, hít vào một hơi thật chậm và nói nhỏ với chính mình vẫn còn đây, không sao cả. Rồi mọi thứ sẽ qua. Vì không có đêm nào là kéo dài mãi, và không có nỗi khổ nào đủ sức ở lại nếu bạn không cho phép nó ở lại thêm nữa. Nếu một ai đó trong cuộc đời bạn đang khổ, hãy chia sẻ video này cho họ. Có thể bạn không giúp họ được gì nhiều, nhưng có thể bạn đang trao cho họ một ánh sáng đầu tiên trong đêm dài. Một lời chia sẻ chân thành có thể trở thành bàn tay nâng người khác dậy. Một video chữa lành có thể là chiếc cầu giúp họ bước qua bờ bên kia của nỗi đau. Và nếu bạn đang ở đây, đọc đến dòng cuối cùng này, thì tôi biết trong bạn vẫn còn một niềm tin lặng lẽ rằng cuộc đời này vẫn đáng sống, rằng bạn vẫn muốn tìm lại sự an vui, rằng bạn đang chọn không để khổ chiếm hết phần đời còn lại của mình. Hãy để lại một bình luận dưới video: tôi chọn lặng im để tâm mình an. Tôi sẽ đọc từng dòng các bạn viết, không bỏ sót, bởi vì mỗi câu nói, mỗi dấu chấm đều là một trái tim đang tìm đường trở về. Và tôi sẽ cầu nguyện cho từng người trong số các bạn, dù đi qua bao nhiêu năm tháng nhọc nhằn, cũng đều có thể bước ra khỏi khổ đau một cách an nhiên, như mây trôi qua núi, như nắng tan vào chiều, nhẹ nhàng, bình thản. Khổ đến như một bài học, nhưng bạn có quyền viết tiếp chương đời mình bằng sự tỉnh thức. Bạn không cần hét lên nữa, chỉ cần lặng im và bước đi.